Chào các bạn. Chào các bạn đã đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Hôm nay là buổi thứ 11. Buổi hôm nay thì mình sẽ nói tiếp về hai thanh công cụ cuối cùng trong thanh công cụ Enscape Object. Các buổi hôm trước thì mình đã nói về tất cả 5 loại đèn nhân tạo của Enscape cho SketchUp: Sphere, Spot, Line, Rectangle, Disk là 5 loại đèn nhân tạo trong Enscape. Buổi hôm nay là buổi cuối cùng trong cái chuỗi series nói về công cụ Enscape Object. Đây là cái công cụ quan trọng thứ hai của phần mềm Enscape. Có 4 thanh công cụ quan trọng nhất, thì đây là công cụ thứ hai, và mình sẽ nói về hai cái công cụ cuối cùng trong cái thanh công cụ này, đó là nguồn âm thanh và Link Model. Nguồn âm thanh là như thế nào? Cái công cụ nó là đây, Sound Source. Nó là cho phép chúng ta chèn một cái đoạn âm thanh vào trong Enscape. Cái công cụ này thì ở cái nhu cầu mà render ảnh thì không có cần thiết lắm, nhưng mà ở cái nhu cầu mà render video thì nó rất là cần thiết. Ví dụ như bạn trong nội thất bạn làm video đi, mà màn hình TV của bạn, cái model TV của bạn nó có một đoạn video chạy mà bạn muốn chèn âm thanh cho nó, thì bạn dùng cái công cụ này. Hay là những cái màn hình khác chuyển động mà cần video bên cạnh cái chuyển động của cái hiển thị đấy, thì cái công cụ này cho phép chúng ta chèn video của cái đoạn chuyển động đấy. Hay là ví dụ như ngoại thất, bạn làm video cho ngoại thất, mình có thể chèn âm thanh của xe cộ, người đi qua đường, hay là tiếng nói chuyện, hay là tiếng chim hót, tiếng cây gió. Hay là ví dụ bạn làm video cho cái villa ngoài bãi biển đi, thì bạn có thể chèn âm thanh của tiếng sóng, tiếng gió, tiếng cây xào xạc, vân vân. Nói chung là cái công cụ này nó rất là hữu ích trong cái chức năng là hỗ trợ chúng ta làm video chất lượng hơn. Rồi bây giờ để tạo cái công cụ này như thế nào thì mình sẽ hướng dẫn. Công cụ này nó cũng đơn giản đầu tiên là bạn nhấp vào cái nút công cụ này, thì nó sẽ hiện ra một cái bảng. Thì bây giờ nó sẽ cho chúng ta chọn cái nguồn âm, cái đoạn âm thanh mà chúng ta cần chèn vào. Ví dụ đây mình chèn cái đoạn âm thanh này, em đuôi là MP3, nó chèn được rất là nhiều cái dạng đuôi nha. Ở đây thì mình chèn đuôi MP3 Open, thì nó sẽ hiện ra cái loa trên SketchUp. Để mà vẽ thì chúng ta nhấp vào 2 điểm, 1, 2, rồi. Do cái loa này khi mình chèn vào cái âm thanh của nó phát to quá, cho nên mình kéo về không trước để cái tiếng nói của mình các bạn có thể nghe được. Sau khi bạn chèn vào nếu như mà âm thanh nó không có phát ra thì bạn lưu ý, giống như bữa hôm trước mình có hướng dẫn, đó là bạn phải bật cái tính năng này trong cái Windows Setting thì âm thanh nó mới bật được nha các bạn. Đây, trong này thì mình bật rồi, thì để mình mở lại cho các bạn cái công cụ Windows Setting này. Thì ở cái cuối bạn phải bật cái tính năng này lên, nó bật âm thanh này thì nó mới cho chúng ta nghe được âm thanh. Còn nếu bạn tắt đi thì bạn cái chèn cái nguồn âm thanh vào thì nó cũng không có phát âm thanh được. Rồi nhớ là bật cái tính năng này. Thì sau khi chèn vào thì nó sẽ có hình cái loa. Mình tắt âm thanh đi để mình dễ nói chuyện nha. Bạn nghe được cái giọng nói của mình. Để chút nữa mình thôi để mình tăng lên 10% đi. Đó, 10% thì bạn nghe được âm thanh rồi đó. Bạn tăng max thì nó rất là to, nó sẽ chạy cái đoạn âm thanh liên tục nha các bạn. Rồi để mình tắt đi. Thì cái âm thanh, cái loa này khi bạn zoom to lên nó có 3 cái điểm đỏ. Cái điểm nghe cái loa thì nó cho chúng ta di chuyển. Mà khi bạn chèn cái loa thì bên Enscape hiện cái loa nha bạn, nhìn rất là vui. Nhìn rất là vui, cũng đẹp. Cái này là nó cho phép chúng ta di chuyển cái loa, di chuyển cái vị trí đặt của cái âm thanh. Thứ hai là cái vị trí đặt cái loa này rất là quan trọng nha các bạn. Thì để mình nói tiếp để các bạn hiểu. Cái này là cái bán kính 1 mét này. Cái bán kính, cái này là volume nha, tăng giảm volume.
mình đang kéo vào không rồi. Cái này là bán kính 1 mét, cái này là cái bán kính full volume, có nghĩa là từ 1 mét á đổ lại thì bạn sẽ nghe cái âm thanh nó nghe hoàn toàn cái âm thanh đó, nó không có giảm đó. Còn đây là bán kính xa nhất mà bạn có thể nghe được cái âm thanh, có nghĩa là ngoài 20 mét này á thì bạn sẽ không nghe được âm thanh nữa. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là nếu bạn trên cái màn hình Escape á, bạn di chuyển gần á, cái lo á, thì âm thanh nó sẽ to ra, nó sẽ đủ 100%, nhưng mà vẫn theo cái giá trị hoàn chỉnh đó nha. Đó, theo cái giá trị hoàn chỉnh này. Còn nếu mà bạn càng ra xa á, thì âm thanh của bạn nghe được nó sẽ càng nhỏ dần. Mà còn cái thông số nhỏ tới đâu á, thì là 20 mét, có nghĩa là bạn nằm trong khoảng 20 mét á, bạn đứng cách xa cái lo khoảng 20 mét thì bạn còn nghe được âm thanh. Nếu như bạn setting 20 mét mà bạn đứng ở 22 mét á, thì bạn sẽ không nghe được âm thanh đó. Còn bạn muốn tăng cái bán kính này lên bao nhiêu tùy bạn, các bạn có thể tăng lên 30 mét, maximum là 100 mét. Rồi mình chỉnh, mình đưa nó về mặc định 20 mét nha. Còn cái giá trị tối thiểu đó là 1 mét. Ví dụ như bạn tăng cái này lên 5 mét đi. 5 mét thì có nghĩa là bạn đứng trong cái bán kính 5 mét đổ lại thì bạn nghe âm thanh nó không có giảm. Nhưng mà ngoài 5 mét bắt đầu nó mới giảm. Cái là cái bán kính tối thiểu, có nghĩa là bắt đầu từ 1 mét ra xa thì nó sẽ giảm dần. Còn từ 1 mét trở về vị trí gần cái lo thì nó nghe hoàn toàn không có giảm âm thanh. Rồi ví dụ bây giờ mình tăng 10% này. Mình tăng 20%. Rồi, hiện tại là mình đang đứng chắc là cách xa 20 mét rồi, hơn 20 mét rồi. Rồi đã thấy chưa? Có nghĩa là bạn càng đứng gần cái lo thì bạn nghe rõ. Còn bây giờ mình đi ra duỗi ra xa này, càng ra xa bạn thấy nó nhỏ dần không? Vậy thôi. Khi mà nó ra khỏi 20 mét đi, rồi không nghe được âm thanh nữa, thì đã đơn giản vậy thôi. Đây là cái bán kính mà bạn có thể nghe được âm thanh. Mà còn xa hơn 20 mét thì bạn không nghe. Còn muốn tăng lên bao nhiêu là tùy bạn. Thì ví dụ từ cái tivi mà bạn chèn âm thanh cho, bạn đặt âm thanh kế bên cái tivi nó phát á, bạn cho khoảng 5 mét thôi, 6 mét thôi. Ra xa nữa thì không nghe. Ví dụ vậy thì bạn giảm cái này xuống, tùy bạn. Còn cái đây là cái bán kính mà bạn có thể nghe được max cái âm thanh đó. Bạn muốn tăng lên 5 mét cũng được, nhưng mà mình thường mặc định này mình để 1 mét thôi. Từ 1 mét đổ lại là 1 mét là bạn nghe gần như âm thanh đó đầy đủ rồi, nó cũng có giảm rồi. Rồi đơn giản vậy thôi. Càng gần âm thanh á thì mình càng gần cái lo thì mình nghe âm thanh nó full, nó mát. Còn càng ra xa thì âm thanh nó giảm dần. Bạn muốn tăng chỉnh cái bán kính mà để nghe á, thì nó là hai cái thanh công cụ này. Đây là cái công cụ mà để nghe được cái âm thanh nó full. Còn đây là cái công cụ mà còn nghe được cái âm thanh. Nếu bạn đứng xa hơn cái khoảng cách này thì âm thanh bạn không nghe được. Rồi, cái lo thì nó đơn giản, cái nguồn âm thanh thì đơn giản vậy thôi. Để mình giảm xuống 10% đi. Tóm lại là gì? Cái công cụ này cho chúng ta chèn âm thanh vào trong SketchUp. Tạo cái công cụ này như thế nào, rồi sử dụng các thông số này như thế nào, cũng như là phải bật cái setting, cái setting, cái Windows setting, bật cái tính năng nghe âm thanh lên thì bạn mới nghe được âm thanh. Cũng như là di chuyển ra xa ra gần nghe như thế nào thì mình đã nói rồi, đơn giản, không có gì phức tạp cả. Và khi ứng dụng nó là trong làm video thôi, chứ còn mà render ảnh thì hầu như cái công cụ này cũng không có ứng dụng mấy. Rồi, vậy là cái công cụ xong, cái công cụ nguồn âm thanh nha. Rồi, bây giờ mình nói đến cái thanh công cụ cuối cùng trong cái công cụ Escape Object. Cũng là cái công cụ cuối trong cái loạt series nói về cái công cụ Escape Object này. Thì cái công cụ cuối cùng á, nó có tên là Link Model. Cái công cụ này dùng để làm gì? Nó rất là hay nha các bạn. Nó đều có ứng dụng hết, mà tùy vào cái ứng dụng nào để chúng ta sử dụng cái công cụ nó cho nó phù hợp. Nó cũng giống như cái công cụ này á, thì nó cũng giống như cái công cụ Import Pro C
của V-Ray này. Đó, nó cho phép chúng ta import dạng proxy vào. Thì cái công cụ này nó cũng dạng như vậy. Có nghĩa là sao? Ví dụ bây giờ bạn có một cái cây. Bây giờ bạn có một cái cây. Ví dụ như cái cây này, mà bây giờ bạn muốn đưa nó vào trong cái file SketchUp này. Đó, bạn muốn đưa nó vào trong cái file SketchUp này. Mà nếu như bạn copy nó vào trực tiếp vào trong cái file SketchUp của chúng ta thì nó sẽ nặng. Có nghĩa là nếu mà cây nào, cây cối cũng vậy nha các bạn. Model nội thất đều cũng vậy, hoặc là những model khác đều như vậy. Nếu bạn muốn đưa cái cây đó vào trong file SketchUp này và bạn copy trực tiếp file SketchUp vào trong file SketchUp một cây thì được, nhưng mà 10 cây thì chắc chắn cái file SketchUp của bạn nó sẽ rất là giật và nặng. Vì vậy cho nên Enscape đã cho phép chúng ta một cái công cụ giống như dạng như đây, đó là link model. Có nghĩa là link cái file model đó vào trong cái file SketchUp này với dạng hiển thị là proxy. Còn proxy mà hiển thị kiểu gì thì mình sẽ import thử cho bạn. Nhưng mà khi mà mình import vào, nó dạng hiển thị proxy bên file SketchUp, nhưng mà file Enscape nó hiển thị đầy đủ nha các bạn, đầy đủ hết. Nó hiển thị đầy đủ tính chất vật liệu hết cho các bạn. Ví dụ bây giờ mình link thử nha. Nhưng mình sử dụng tính năng này, mình chọn cái cây này, mình import vào. Bạn đợi một xíu. Đó, bạn thấy không? Có nghĩa là sau khi bạn link một cái file su vào, ở đây là cái file cây, thì file nội thất nó cũng y chang vậy. Thì khi bạn link vào trong này bạn thấy không? Bên SketchUp thì nó hiển thị là cái dạng proxy, dạng hình lưới, khung lưới. Cái dạng hiển thị này thì nó rất là nhẹ. Có nghĩa là bên SketchUp khi bạn link vào thì cái file của bạn nó nhẹ chứ nó không có nặng. Cái là nó hiển thị rất là nhẹ để bạn thao tác, bạn làm những cái công việc khác nó đơn giản hơn. Nhưng mà bên Enscape bạn thấy không? Nó hiển thị cái cây đầy đủ, đẹp luôn. Có một lưu ý đó là cái file gốc là cái file cây này nè, bên file SketchUp gốc của nó là bạn phải làm đủ tính chất nè, vật liệu cho cái cây đó. Thì bạn import vào thì bên Enscape thì nó mới hiển thị đầy đủ tính chất vật liệu. Chứ nếu mà cái file gốc của bạn mà chưa làm vật liệu đủ có nghĩa là bạn chưa làm map bum normal hay là cái map phản xạ, thì khi bạn link vào thì bên này nó cũng y chang vậy. Cho nên bạn phải cần làm vật liệu đầy đủ bên cái file gốc của nó thì bên này nó mới hiển thị. Và khi bạn import cái file su với dạng proxy vào thì khi đó mà bạn thấy không, cái vật liệu nó không có hiển thị bên này. Bạn chỉ có thể chỉnh bên file gốc của nó. Và khi cái file gốc của bạn mở lên cái file gốc cây mình mở lên bạn chỉnh lại vật liệu này. Ví dụ như bạn thay đổi màu lá cây, màu hoa, bạn lưu lại cái file gốc thì cái file này nó sẽ tự động cập nhật sau đó nha bạn. Có nghĩa là khi bạn lưu xong này thì nó sẽ hiện cái vòng cái vòng cập nhật thì nó sẽ cập nhật cho bạn. Bạn xóa bên cái file gốc cái gì thì bên này nó sẽ mất theo, nếu sau khi bạn lưu cái file gốc. Đây là một tính năng rất là hay để cho chúng ta, cực kỳ hay luôn, để cho chúng ta sử dụng import những cái model vào trong file SketchUp hiển thị với dạng lưới khung nhẹ bên file SketchUp, nhưng mà bên file Enscape nó hiển thị đầy đủ hết. Nếu như cái file gốc của chúng ta để được làm vật liệu đầy đủ thì qua bên này nó sẽ hiển thị đầy đủ và đẹp cho các bạn luôn. Khi mà bạn xóa cái file gốc đi bạn xóa cái vị trí file gốc đi, bạn xóa cái file này đi thì khi bạn mở cái file này lần sau thì nó sẽ mất cái cây này, có nghĩa nó mất đường dẫn. Thì lúc đó buộc bạn phải chọn lại cái đường dẫn cho nó thôi. Bạn lại tìm lại cái vị trí mới, bạn chọn lại đường dẫn cho nó. Cho nên nó lưu theo cái đường dẫn nha các bạn. Thực ra cái dạng proxy này thì mình ít có sử dụng. Đối với cây cối mình ít có sử dụng. Cây cối thì đa phần mình làm cái dạng custom access. Thì cái dạng này nó có sẵn, nó hiển thị cũng như là sử dụng nó linh động hơn. Nó linh động hơn.
Còn cái dạng này thì mình ít cái sử dụng đối với cây. Ở ngoại thất, trong nội thất á, thì mình cũng ít sử dụng cái dạng inbox broc này. Bởi vì trong nội thất á, thì tùy thuộc vào ánh sáng công trình mà mình có thể cân chỉnh lại vật liệu của cái model đó thực tế đó, để mình canh chỉnh. Ví dụ như đối với trường hợp mà thiếu sáng thì mình chỉnh kiểu khác, cho nên mình cần nó hiển thị cả file su. Cho nên cái link model này á, trong nội thất á, thì mình cũng không có sử dụng, ít sử dụng. Bạn nào thích thì có sử dụng, tùy bạn. Nhà mình ít sử dụng. Nhưng mà cái link model này á, nó có một cái ứng dụng. Ứng dụng mình nói ví dụ nha, nó có ứng dụng á, mình nói ví dụ cây á, thì mình không ít sử dụng cái kiểu này bởi vì nó nặng. Thực ra là nó nhẹ, nhưng mà nếu mà nhiều cây thì nó cũng không nhẹ đâu, nó cũng nặng đó các bạn. Nó nặng hơn cái dạng custom asset nhiều. Rồi, nhưng mà có một ứng dụng này nè, và cái link model này mình thường hay sử dụng này. Ví dụ mình có một cái công trình này, mình có một công trình này. Bây giờ sau khi mình làm model ngoại thất hết, cây cối thì mình dùng của cái custom asset. Còn cái bàn ghế như thế này này, thì nếu mà cái bàn ghế này bạn sử dụng cả cái file SketchUp á, bạn copy bạn bỏ vào model vào á, thì cái file ngoại thất của bạn nó sẽ nặng. Nhưng mà đối với trường hợp mà ngoại thất á, những cái model á, file su như thế này á, thì bạn dùng cái công cụ link model á, nó lại là hay. Có nghĩa là bạn link model trực tiếp từ cái file su gốc qua, thì hiển thị bên SketchUp nó sẽ nhẹ. Nó sẽ nhẹ. Cho nên là cái link model này nó có ứng dụng của nó hết, nhưng mà tùy vào cái trường hợp mà mình sử dụng, chứ không phải cái gì mình cũng sử dụng cái link model này. Nó không cho, tại vì ngoại thất khi mà bạn render từ xa thì nội thất này, những cái model nội thất này không cần làm vật liệu quá kỹ, thì chúng ta sử dụng cái công cụ link model là được. Thì mình hay sử dụng cho cái dạng này thôi. Chứ còn lại cây cối hay là những model nội thất thì mình không sử dụng cái broc dạng link model này. Đó, mình chỉ nói lại, mình nhắc lại nha. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là cái đường dẫn của cái link model này là phải được giữ nguyên. Khi bạn copy cái file này qua một cái máy khác thì bạn cũng phải copy những cái model gốc của nó, và bạn phải giữ nguyên cả cái link đường dẫn nha. Chứ nếu mà chỉ cần link đường dẫn mà nó thay đổi là qua bên này nó không hiển thị nữa. Đó, cho nên nó cần phải giữ cái link đường dẫn đấy. Và khi bạn muốn chỉnh sửa hay là thay đổi những cái broc này thì bạn phải mở cái file gốc lên, bạn chỉnh sửa trên đó và bạn lưu lại, thì bên này nó sẽ cập nhật cho bạn. Rồi, chốt lại cái công cụ link model này là công cụ cuối cùng của Enscape Object. Nó rất là hay. Ứng dụng của nó vào cái mục đích gì thì mình cũng nói rồi. Bạn hiểu để bạn ứng dụng, chứ đừng có ứng dụng lung tung. Ứng dụng lung tung nó nhiều khi nó lại nặng cái file của bạn. Có nghĩa là nó inbox vào nó nhẹ hơn cái file su bạn copy vào. Nhưng mà nếu mà sử dụng cho cây cối một cái file ngoại thất của bạn mà sử dụng cái công cụ này mà nhiều cây thì mình đảm bảo nó load cũng rất là lâu. Khi bạn mở cái file, khi mà bạn thoát ra, ngày mai bạn mở lại cái file này thì nó cũng rất là lâu. Một cây thì được, cây đây thì nó nhẹ, nhưng mà những cái cây cao thì nó nặng. Cho nên cái công cụ này nó đối với cây cối thì nó lại mình ít cái sử dụng. Chủ yếu cây cối là mình dùng cái custom asset, còn cái này chủ yếu sử dụng cho khi mà chúng ta import cái dạng broc cho nội thất. Trong những cái ngoại thất, có nghĩa là khi mình làm ngoại thất, mình cần một số cái nội thất trong cái công trình để cho công trình nó chân thực hơn thì mình sử dụng cái import cái link model này. Nhưng mà trong nội thất thì mình không có sử dụng nha, chủ yếu là dùng cho ngoại thất. Rồi, cảm ơn các bạn. Buổi học hôm nay kết thúc, là buổi cuối cùng trong cái series về Enscape Object. Cái công cụ này quan trọng nhất, sử dụng nhiều nhất vẫn là công cụ về các loại đèn. Đèn trong nội thất rất là quan trọng. Mình nói hết về 5 cái công cụ đèn này rồi. Ứng dụng của nó như thế nào, tạo ra làm sao, quản lý như thế nào, sử dụng cho những cái chiếu sáng cũng như cái trợ sáng như thế nào. Còn mà để mà sử dụng chi tiết hơn thì cần phải đi vào trong cái công trình nội thất thực tế
thì tùy vào những cái công trình nội thất khác nhau, ánh sáng đi vào khác nhau, là mình ứng dụng những cái đèn nó cũng khác nhau. Cái này thì ai càng làm nhiều thì càng sẽ có kinh nghiệm, và mỗi người sẽ có mỗi cách thiết lập ánh sáng hỗ trợ khác nhau, tùy vào cái gu của mỗi người. Mình chỉ đưa ra cái mà mình hay làm thôi, những cái kiến thức mà mình biết thôi. Thực tế các bạn cũng có thể tham khảo thêm rất là nhiều những người giỏi về Enscape, người ta chia sẻ. Mình có thể học hỏi từ nhiều nơi, mỗi nơi mình học hỏi một chút, cái nào phù hợp với mình thì mình sử dụng. Rồi trong thời gian sau này, khi mà Enscape có thể nâng những cái phiên bản cao cấp hơn, thì lúc đó nó có những cái tính năng tốt hơn, thì chúng ta lại thay đổi cái cách vận dụng để chúng ta làm công trình, cái thiết kế, cái SketchUp nó nhẹ hơn. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chào tạm biệt các bạn. Nhớ là đăng ký kênh, ủng hộ để mình có động lực mình làm ra những cái video tiếp theo. Sau cái buổi video này, cái buổi video tiếp theo thì mình sẽ làm về cái công cụ Access Library. Công cụ này rất là quan trọng nha các bạn. Công cụ này là quan trọng thứ 3 trong 4 thanh cái công cụ quan trọng của Enscape cho chúng ta. Rồi, chào tạm biệt các bạn.